Cây thuốc Việt xin kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị và các bạn, gần đây thì có rất nhiều người đã nhầm tưởng cây thương lục là cây nhân sâm và đã sử dụng củ ngâm để uống rượu. Điều này thì rất là nguy hiểm. Và ngày hôm nay cây thuốc Việt sẽ cùng với các bạn tìm hiểu về cây thương lục và tác dụng chữa bệnh quan trọng của nó. Cây thương lục là một trong những loại thảo dược đang được ứng dụng vào quá trình chữa trị một số loại bệnh quan trọng. Tuy trông nó rất giống củ nhân sâm, khiến nhiều người lầm tưởng, song thương lục lại có độc ở tất cả các bộ phận. Do đó, nếu không biết cách ứng dụng đúng đối tượng, đúng công thức và bài thuốc thì sẽ dẫn đến những mối nguy hiểm khôn lường, thậm chí tử vong. Đừng chần chừ gì nữa, chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu ngay cái thông tin chi tiết liên quan đến loại cây này các bạn nhé. Thứ nhất là cây thương lục thì có thể trị được bệnh viêm cầu thận cấp. Theo đông y, thương lục tính độc, có tác động đến can thận, chức năng chuyên lợi tiểu, trị thủy thủng tốt. Bởi vậy, các trường hợp bị viêm cầu thận cấp đã ghi nhận hiệu quả khi tiến hành bài thuốc. Ông Khang, 60 tuổi tại Nghệ An, mắc bệnh viêm cầu thận cấp với các biểu hiện phù nề, đi tiểu ít hơn bình thường, nước tiểu màu đục. Ông đã quyết định chọn thương lục kết hợp cùng các loại thảo dược khác sắc uống. Các nguyên liệu bao gồm thương lục, khương bì, khương hoạt, tần dao, đại phúc bì, binh lang, trạch tả, mộc thông, tiêu mục, phục linh bì, xích tiểu đậu. Liều lượng thang thuốc do thầy thuốc đông y chỉ dẫn, và hàng ngày thì ông sắc một thang thuốc để uống. Kiên trì thực hiện đều đặn trong một thời gian thấy cơ thể bớt phù, đi tiểu với tần suất và tình trạng bình thường. Ông Khang cho hay, chúng ta cần thận trọng khi dùng cây thương lục để chữa bệnh. Hình ảnh cây thương lục, nhất là phần rễ thì rất là giống với nhân sâm. Đấy, như các bạn thấy trên màn ảnh, kể cả vẻ bề ngoài lẫn mùi vị sau khi ngâm rượu nên rất dễ nhầm lẫn. Vì thế, nhiều gia đình tại Pleiku, Gia Lai đã đua nhau trồng với mong muốn hưởng lợi từ phát triển kinh tế nông nghiệp. Mãi cho đến khi phát hiện ra loại cây này không phải sâm, lại tiềm ẩn nhiều mối nguy hại đối với sức khỏe, người dân mới tá hỏa. Không may mắn như mọi người khác, anh Quang, 35 tuổi, ngoài việc mà đã đầu tư công sức, tiền bạc để trồng cây rồi bỏ đi thì lại còn bị ngộ độc sau khi uống rượu ngâm rễ của cây thương lục. Một lần trong bữa cơm có khách đến chơi nhà, anh đã mang rượu thương lục ra tiếp đãi. Khoảng 30 phút sau, anh cùng khách có biểu hiện nôn mửa, chóng mặt, chân tay co quắp. Gia đình nhanh chóng chuyển mọi người bị ngộ độc vào viện để cấp cứu. Bởi sự kịp thời nên tình hình sức khỏe của anh Quang và vị khách đó đã ổn định bình thường qua vài ngày điều trị tích cực tại bệnh viện. Vì đặc tính dễ trồng, giống sâm nên nhiều người không có sự tìm hiểu kỹ lưỡng đã vô tình đưa chất độc vào cơ thể. Khi hấp thụ liều lượng quá lớn dễ gây ra cảm giác tê môi, đau bụng, vã mồ hôi, tụt huyết áp, nôn mửa, co giật, hôn mê, tinh thần hoảng hốt. Từ những mối nguy hiểm đó, các bạn cần có sự tỉnh táo trước khi đưa ra quyết định sử dụng củ thương lục. Trường hợp nhận thấy các biểu hiện khác thường thì cần phải dừng sử dụng ngay và đến cơ sở y tế gần nhất để được sơ cứu cần thiết trước khi đã quá muộn. Và bây giờ chúng ta cùng tìm hiểu xem cây thương lục là cây gì. Cây thương lục có tên khoa học là Phytolacca acinacea, thuộc họ Phytolacis, còn được gọi với tên sơn la bạc, bạch mễ kê, giá la bạc, kim thất nương, trường bất lão. Đặc điểm của cây thương lục là loại cây thảo sống lâu năm, có độ cao khoảng 1 mét, thân cây hình trụ tròn, nhẵn, không có lông, cạnh có màu xanh lục hoặc hơi pha màu đỏ tím, lá cây đơn nguyên, có cuống, phiến lá hình trứng tròn, mọc so le, đầu nhọn, rộng từ 13 đến 14 cm và dài từ 10 đến 38 cm. Như các bạn từ nãy đến giờ đã xem ở trên màn hình mà cây thuốc Việt đã quay lại cho các bạn. Đấy, về cụm hoa thì hình chùm dài, nhiều hoa, mẫu năm, màu trắng, quả mọng, chín màu đỏ vào tháng 5 và tháng 7. Rễ cây thương lục lớn rất là nhanh và có hình dáng rất là giống nhân sâm thật. Về phân bố, thu hái và chế biến cây thương lục, loại cây này di thực vào nước ta khoảng 10 năm trở lại đây, hiện nay được lựa chọn sử dụng như một vị thuốc. Sau khoảng 6 đến 8 tháng sau khi trồng là có thể thu hoạch được. Thời điểm lý tưởng nhất là vào mùa thu hoặc mùa đông. Rễ sau khi đào về cắt bỏ phần rễ con, rửa sạch, để nguyên hoặc thái lát rồi đem phơi khô trong rơm mát. Nếu muốn mùi vị giống nhân sâm nên đem ngâm rễ thương lục vào rượu nồng độ 40%, ở đó pha thêm chút mật ong. Thông thường cứ 1 cân rễ sẽ ngâm với lại 250 ml rượu trắng cùng 250 ml mật ong. Thành phần hóa học của cây thương lục: trong lá thì có 2 glucoside flavonoid bao gồm rutoside và ombucide. Hàm lượng vitamin C: cứ 100 g lá tươi thì có 150 mg vitamin C và có thêm phytolacin. Qua tìm hiểu về cây thương lục thì các nghiên cứu đã chỉ ra là ở phần quả thì có chứa axit phytolactic, có thành phần tannin, sáp, chất béo, chất nhầy, pectin. Như vậy chúng ta hãy cùng xem là cây thương lục thì có tác dụng gì. Cây thương lục có vị đắng, tính lạnh, có độc vào thận kinh,
tác dụng đại tả, thủy ẩm nơi phủ tạng, chuyên lợi tiểu, dùng đối với các trường hợp tả khí trong bụng, thủy thủng. Nước thuốc ngâm dưới củ thương lục có tác dụng long đàm, kích thích trực tiếp lên đường hô hấp, tăng tiết tuyến thể niêm mạc nhưng không có tác dụng giảm ho suyễn. Về công dụng của cây thương lục thì tuy có độc nhưng mà công dụng cây thương lục vẫn được ghi nhận hiệu quả khi ức chế thành công trực khuẩn lỵ, cúm, phế song cầu khuẩn tùy thuộc từng mức độ khác nhau. Ngoài ra một số loại nấm gây bệnh ngoài da cũng được diệt bỏ, đồng thời nâng cao khả năng kháng viêm, bảo đảm hoạt động hệ thống miễn dịch cơ thể người dùng. Và sau đây chúng ta cùng tìm hiểu cây thương lục chữa được bệnh gì. Thời gian gần đây, người dân ở nhiều địa phương trên cả nước đã rỉ tai nhau về một loại sâm mới, người nhà nhà cùng nhau trồng. Thực tế, củ cây thương lục không phải là sâm, thậm chí độc tố cực mạnh có thể dẫn đến tử vong nếu dùng không đúng cách hoặc quá liều lượng cho phép. Từ mối nguy hiểm đó, bạn hãy tham khảo ngay các bài thuốc hữu ích đối với cơ thể được hướng dẫn ngay sau đây. Thứ nhất là cây thương lục thì trị phù toàn thân, bụng nước. Chúng ta dùng 10g thương lục hầm cùng với 30g thịt heo nạc, uống nước liền mấy ngày, ăn thịt bỏ bã dược liệu. Thứ hai, cây thương lục chữa viêm cầu thận cấp. Sắc bài thuốc uống từ thương lục, khương bì, khương hoạt, mỗi vị 6g, binh lang, đại phúc bì, tần giao, trạch tả, mộc thông mỗi loại 10g, xích tiểu đậu 15g, phục linh bì 12g, tiêu mục 3g. Thứ ba, trị khát, đại tiểu tiện không thông. Khi tiểu tiện khó, cơ thể cảm thấy luôn khát, các bạn sử dụng 5g thương lục để sắc lấy nước uống. Thứ tư, trị bụng báng nước do xơ gan. Những người bị phù nề, bụng đầy trướng, cổ đau, khó thở thì lấy 3 đến 4g thương lục sắc uống sẽ nhanh chóng cải thiện được tình hình. 5. Cây thương lục trị té ngã xương đau. Tác dụng của cây thương lục hỗ trợ phục hồi sự tổn thương cho người bị té ngã xương đau rất là cao. Theo đó, khi mà các bạn bị rơi vào trường hợp này, bạn chỉ cần chuẩn bị rễ thương lục tươi và khổ sâm lượng bằng nhau, thêm chút rượu vào, giã nhuyễn để đắp lên vị trí cần thiết là sẽ khỏi. Thứ 6, chữa cổ trướng. Khi mà bị cổ trướng thì các bạn dùng thương lục 6g, đậu đỏ, vỏ bí đao mỗi thứ 30g, phục linh bì 20g, trạch tả 12g. Tất cả các bạn cho vào sắc để lấy nước uống. Thứ 7, trị chứng hòn cứng đau có trong bụng. Khi mà các bạn thấy trong bụng có hòn cứng đau, bạn lấy bông để đắp lên bụng, giã củ thương lục tươi, vắt nước tẩm vào bông, hễ lạnh lại thay, đắp liên tục cho đến khi khỏi. Thứ 8, trị đau cổ họng. Khi cổ họng các bạn bị đau thì các bạn hãy lấy rễ thương lục nướng nóng lên, bọc vải và chườm vào cổ, như vậy là sẽ bớt đau. Thứ 9, thương lục trị vẩy nến. Các bạn tiệt trùng thương lục bằng cao áp trong 2 giờ đồng hồ rồi chế thành viên, hàng ngày uống 3 lần, mỗi lần 3g, kiên trì áp dụng khoảng từ 15 ngày cho đến gần 2 tháng. Hiệu quả nhanh hay chóng tùy thuộc vào từng cơ địa, tình trạng bệnh của mỗi người. Thứ 10, thương lục trị tuyến vú tăng sinh. Đối với phụ nữ, tuyến vú tăng sinh dùng thương lục tươi chế thành viên để uống, mỗi viên tương đương khoảng 0,5g thuốc sống. Bắt đầu uống từ mỗi lần 6 viên rồi tăng dần lên 20 viên theo thời gian và ngày dùng 3 lần. 11. Thương lục chữa bệnh mủ da. Trên da các bạn bị mụn mủ thì các bạn lấy 15g thương lục, nấu nước rửa cùng với lại 60g bồ công anh. Như vậy, đến đây các bạn đã có thể có được cho mình câu trả lời chính xác về cây thương lục chữa được bệnh gì rồi đúng không nào? Tốt hơn hết, các bạn hãy tìm hiểu kỹ lưỡng về đối tượng thích hợp dùng hay không nên dùng cái loại dược liệu thương lục. Bây giờ mời các bạn sẽ cùng tham khảo xem là những ai nên dùng cây thương lục. Những người bị thủy thủng, khó tiểu, đau họng, viêm thận cấp, đau sưng do chấn thương, bị mụn mủ, vẩy nến thì đều có thể sử dụng cây thương lục này. Tình hình có sự tiến triển tùy theo mức độ bệnh người dùng đang gặp phải cũng như là tùy theo từng cơ địa của từng người. Và những cái đối tượng không nên dùng cây thương lục đó là do cây thương lục có công hạ mãnh liệt, có thể gây ra sảy thai nên tuyệt đối không được dùng cho phụ nữ đang mang thai, người tỳ vị hư nhược và người già. Ngay cả nam giới khỏe mạnh nếu dùng quá liều trong thời gian dài cũng gây tổn thương thận, yếu xương cốt, diệt tinh trùng và gây nên vô sinh. Các cái biểu hiện ngộ độc thường xuất hiện sau khoảng 20 phút đến 3 giờ đồng hồ. Nếu nhẹ thì thân nhiệt tăng, thở mạnh, đau bụng, nôn mửa, tinh thần hoảng hốt, và nếu nặng thì gây tê liệt thần kinh, khó thở, hôn mê, huyết áp tụt, tim ngừng đập dẫn đến tử vong.
Trong dân gian thì truyền nhau kinh nghiệm dùng cam thảo sống, đậu xanh kết hợp lại giã dập đem nấu lấy nước có thể giải độc do thương lục gây ra. Nhưng mà quan trọng hơn hết thì các bạn vẫn nên đến ngay cơ sở y tế uy tín để được áp dụng phương pháp điều trị hiện đại. Hy vọng qua bài viết trên đây bạn đã biết được cho mình thông tin hữu ích về đặc điểm, tác dụng, cách thức dùng cây thương lục làm thuốc, từ đó xác định tình trạng bệnh cơ thể đang gặp phải để đưa ra quyết định có nên hay là không nên sử dụng, tránh gặp phải những cái trường hợp đáng tiếc. Cây Thuốc Việt xin chào tạm biệt quý vị và các bạn. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn ở các cái video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy hay các bạn hãy bấm đăng ký kênh và nhấn nút chuông để nhận thông báo khi có video mới. Bấm nút thích và chia sẻ cho mọi người cùng xem nhé. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.